Rồi ok, hello anh em, chào mừng các bạn quay trở lại kênh YouTube của Gốc F2P nha. Hôm nay mình có thấy là nhà phát hành có post lên một cái bài viết ở trên Instagram ấy với cái tiêu đề là Top of the Month, có nghĩa là cái top của cái tháng 7 này nhá anh em. Và chúng ta sẽ cùng xem là liệu đâu là những liên minh này, những người chơi này hoặc là những vương quốc mạnh nhất trong tựa game Rise Kingdom tháng 7 luôn nha các bạn, mới cập nhật luôn. Đợt trước thì game cập nhật kiểu nó hơi bị chậm một tí. Mình phải giải thích cho anh em đó là về cái hình này ấy là nhà phát hành thu thập thông tin ở cái máy chủ của họ, mà mình tin ấy là thông tin chính thức từ máy chủ thì sẽ chính xác hơn so với thông tin các bạn quét ở trong game, đúng không? Thì bây giờ mình sẽ đến luôn với bức hình đầu tiên nhé anh em. Thì ở đây chúng ta có là top 10 người chơi mạnh nhất ở trong tựa game Rise Kingdom vào tháng 7. Anh em để ý ở dưới góc bên trái màn hình này nó có cái chữ là July 2024, có nghĩa là thu thập thông tin vào tháng 7 nha anh em. Thì hiện tại top 1 pound chúng ta đang có là Extreme Army nha, Kingdom 3281 với 1 tỷ 871 triệu pound. Thì đây chính là người chơi đầu tiên đạt 2 tỷ sức mạnh trong tựa game Rise Kingdom. Tuy nhiên thì đánh KVK xong hiện tại còn 1 tỷ 871 thôi. 3281 ấy thì gần đây 33 cũng bay mất rồi. Thì mình cũng không biết là số phận của 3281 cũng như là Extreme AB sẽ như thế nào. Liệu anh ta sẽ tiếp tục chơi ở 3281 hay là anh ta sẽ đi theo 33, hay là anh ta sẽ làm một cái dự án trái táo đỏ, trái táo vàng gì đấy tôi không biết. Nhưng mà tóm lại là hiện tại Extreme mình cảm giác đang khá là đơn độc ở 3281. Đấy, chỉ có anh em Việt Nam hit rương vào ông này là vẫn sướng thôi. Ở top 2, top 3 thì chúng ta có hai idol của Nga nha các bạn. Đó là Mr. Hope và White Lion. Cặp cha con người Nga ngố này ấy thì quá là nổi tiếng rồi. Chắc khoảng 1 năm gần đây thì số lượng fan Việt Nam của hai ông này rất là đông. Với phong cách đánh ấy rất là máu chiến nha. Đi đến đâu swam đến đó đúng không? Không ngại swam nick bot. Rất nhiều những pha TP random và swam đối thủ bất chấp luôn. Thì hiện tại Mr. Hope với sức mạnh là 1 tỷ 451 triệu và White Lion với sức mạnh là 1 tỷ 448 triệu. Nguồn thông tin từ quán trà đá vỉa hè thì nghe nói là hai nick này có dự định up lên 2 tỷ pound luôn. Tức là sắp tới SM AB chỉ còn là cái tên thôi các bạn. Hai nick này là sẽ up pound khá là cao đấy. Top 4 thì chúng ta có là idol 33 TC Atatürk nha. Đó, hiện tại sức mạnh là 1 tỷ 217 triệu pound. Đây thì tôi nghĩ là bây giờ phong cho ông này cái chức lão tướng là được rồi. Chơi game mấy năm mà lúc nào cũng có trong bảng xếp hạng top của game. Đấy, nghỉ game nhưng mà người chơi không cho nghỉ, theo lại chơi tiếp, lại nạp tiền tiếp. Hiện tại thì như mình đã nói hồi nãy là 33 mới bỏ XRAM từ 3281 để về 2429 xong. Chưa biết là 33 sẽ thể hiện hay ở cái kingdom này có lâu hay không. Nhưng mà tôi phải rất để ông 33 này, tại vì thật sự là chơi rất là lâu, nó cống hiến rất là nhiều thời gian cũng là tiền của cho game. Ở top 5, top 6 thì vẫn là hai cái tên quen thuộc, đó là Flower of Mimi và Perfume of Mimi nha anh em. Thì hai nick này hiện tại đang ở 1175 nha các bạn. Thì Mimi thì cũng rất là nổi tiếng từ lâu nay rồi. Tuy nhiên thì Mimi nếu mà so với 4 cái người chơi đầu tiên, không, thực ra so với 3 người chơi đầu tiên thôi, chứ còn cái XRAM AB này thì ông cũng chưa đánh mấy. Thì Mimi thật sự là không phải là một người chơi quá là máu lửa giống Mr. Hope với White Lion. Đấy, tuy nhiên đây là cái nick bot nữ duy nhất hiện tại đang nằm trong cái top 10 này nhé anh em. Top 7 thì chúng ta đang có là Boom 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 3. Đấy, Boom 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 thì đang ở 1960 nha, 724 triệu pound. Và đây cũng là cái nick pound cao nhất trong cụm 1960 luôn. Ông này thì cũng rất là chiến, nó nick mới, hiện tại thì đã bỏ cái kingdom cũ là kingdom, tự nhiên tôi quên mất kingdom nào các bạn. Đó, như là Boom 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 này cũng là một nick rất là chiến. Ông ấy hay đi với ông A2 Tham nữa. Thì đây là một cặp đôi mình thấy là kiểu chơi chung với nhau cũng lâu. Đây là một nick xả rương vàng rất là nhiều. Ở top 8 chúng ta có là BT Cybox. BT Cybox thì cũng khá là giống với 33 các bạn. BT Cybox cũng là một nick chơi game rất là lâu và nạp tiền cũng là đầu tư rất là bền bỉ với game. Hiện tại sức mạnh là 694 triệu, đang ở kingdom 2429 luôn. Một điểm chung của BT Cybox với lại 33 TC Atatürk ấy, thứ nhất là bên cạnh cái việc hai ông này đặt tên đều để cắp lốc ấy, thì cả hai ông này vía đều hơi nặng khi mà đều thua KVK tương đối nhiều. Đấy, hy vọng lần này hai ông về 2429 thì âm cộng âm nó ra dương đúng không? Đấy, có thể là win KVK. Top 9 thì là một cái nick tên khá là lạ, có lẽ là một cái nick cũ đã đổi tên, đó là Drop Dead Kill với cái sức mạnh là 679 triệu. Nick này thì mình không có tin gì nha anh em, có thể là một cái nick cũ đã đổi tên qua thôi. Pound như này thì tôi cũng không nhớ ra là nick nào các bạn. Và top 10 là Mokote 5, hiện tại đang ở 1846, cũng trong cái cụm 1960 luôn với 663 triệu pound. Mokote là cầu thủ bóng đá Marquinhos của Brazil, cũng rất là nổi tiếng nha anh em. Đây là cái bức hình top 10 người chơi của tháng trước, thì các bạn có thể thấy chúng ta đã bị mất đi một số cái tên. Ví dụ như là Zoda 808,
Zoda cũng là một người rất là nhiều fan. Phong cách chiến đấu của Zoda thì mình đánh giá là hiền hòa hơn rất là nhiều so với những cái tên như là 33, Mr. Hope và White Lion. Tuy nhiên thì Zoda đã nghỉ game rồi nha anh em. Nên là hiện tại nick chỉ còn có 862 triệu pound. Đó, một huyền thoại trong game cũng đã nghỉ game rồi. Thì mình đang không biết là cái nick Drop Dead Kill kia thì nó là nick nào. Tôi đang nghĩ không biết là có phải nick Zoda không, hay là cái nick Fluffy Pony này nữa. Rồi quay trở lại với cái top 10 của tháng này thì chúng ta sẽ có top 10 về cái điểm tiêu diệt nha anh em. Thì top 10 chúng ta đang có đầu tiên là P-Maker của 2268 với 72 tỷ 500 triệu điểm tiêu diệt. Top 2 là Otno của 1960 với 72 tỷ điểm, 046 triệu điểm. Nhưng mà Otno hiện tại đang chung KVK với 1093. Sắp tới thì tôi nghĩ là Otno có thể lên được tầm 80 tỷ điểm tiêu diệt sau cái kỳ KVK này. Nên là Otno sẽ sớm lên top 1 thôi. Top 3 là Ahmad Aziz của 1960 luôn. Và top 4 chúng ta có là GT Avic của 2489 nha, 63 tỷ 8 này. Top 5 33, top 6 là một nick của 429. Ở nick này tên Hàn Quốc mình không biết đọc là gì, tuy nhiên cũng điểm tiêu diệt là 61 tỷ 1. Top 7 là GT Cat 489 luôn, 59 tỷ này. Top 8 Clubman của 429. Top 9 là Luna 1777. Luna thì có rất là nhiều drama xung quanh cái nick này nha anh em. Mình nghe nói thì nhá, chủ nick Luna này là nữ và hay book kill. Mình cũng thấy nhiều cái bằng chứng ở trên Facebook. Tuy nhiên thì dù book kill hay không thì chúng ta thấy là điểm tiêu diệt 56 tỷ 2 rất là cao. Và top 10 chúng ta có là Bot Phở với lại 55 tỷ 2 điểm tiêu diệt nha anh em. Và một cái điều mình nghĩ là cũng rất đáng để chúng ta quan tâm, đó là ở đây chúng ta có nick top 4, top 7 và top 10 thì đều là 3 nick Việt Nam. Mình thấy là Việt Nam trong cái game này đang dần dần lên cái vị trí top 1, top 2 rồi. Tôi nghĩ chắc là về cái độ chịu chơi sau khi mấy bot 960 nghỉ game ấy thì chắc Việt Nam chuẩn bị lên top 1 luôn quá. Tiếp đó là top 10 liên minh bởi điểm tiêu diệt. Thì mình thấy dữ liệu này khá là chuẩn, bởi vì mình mới xem ở trong cái cụm KVK này xong. Thì hiện tại 60GT đang có điểm tiêu diệt là 2444 tỷ. Top 2 là 489 rất là sát luôn với 2315 tỷ. Và top 3 là 2429 S2S với 2035 tỷ nha anh em. Ở đây thì mình muốn nói một chút, đó là 60GT cái điểm kill point của họ hiện tại qua hàng tháng ấy đều tụt rất là nhiều nha. Từ con số là 2.900 tỷ xuống còn 2.700 và bây giờ còn có 2.400, thì các bạn có thể thấy là đang có một cái dấu hiệu đi xuống về cái điểm tiêu diệt của 960. Trong khi đó thì 2489 lại đang có dấu hiệu đi lên. Thì cứ với tình hình như thế này, nếu mà 489 tiếp tục tuyển quân và 960 vẫn mất thêm người chơi ấy, thì tôi nghĩ là không sớm thì muộn 489 cũng sẽ trở thành Kingdom top 1 thôi. Và ở dưới này thì có một Kingdom cũng mới nổi, đó là 429. 429 thì đợt này kill point rất là cao. Mặc dù KVK gần nhất họ thua nhưng mà họ vẫn tuyển được thêm rất nhiều người, trong đó có 33. Cái này cũng đáng để chúng ta lưu tâm. Và top 4 là GV77, đó cũng của Việt Nam luôn, 1.850 tỷ. Thì cái trận chiến giữa GV77 ấy và 429 đợt vừa rồi ấy, mình nghĩ là một trong những trận chiến hay nhất của tựa game Rise Kingdom trong năm 2024. Thì với việc mà 429 vẫn duy trì như sức mạnh như thế này thì tôi tin là sẽ có một cái pha tái đấu sớm thôi, trừ khi là một trong hai Kingdom chủ động né nhau. Ở top 5 chúng ta có là 1188 với 1.699 tỷ này. Kingdom này cũng rất là mạnh, khoảng một năm gần đây fame lên rất là to, rất là nhiều người chơi thích 1188. Top 6 chúng ta có là 93T với 1.600. Tuy nhiên thì sức mạnh của 93T ấy không phải tới từ riêng một cái liên minh này mà tới từ nguyên một Kingdom với 3 clan chính nha. Thì hiện tại các bạn thấy là 93T là clan chính với rất là nhiều bot 1093 thì kill point rất là gớm nha anh em, 1.600 liền. Top 6 thì chúng ta có là 1606 này, 1.385 tỷ. 1606 này thì cũng khá là trường tồn với thời gian đấy, khoảng một năm gần đây tôi thấy là cứ bình bình luôn nằm ở trong top 10. Ở đây chúng ta có ULT với 1.378 tỷ, thì ULT là của 1875 nha anh em. Top 9 là WIB 1846 1.291 tỷ này. Và top 10 là JST với 1.233 tỷ. Tiếp đó thì mình sẽ show cho các bạn, đây là top 10 về cái sức mạnh Kingdom nha. Thì top 1 vẫn là 1093 với 29 tỷ 376 triệu này. Top 2 là 1365 với 29 tỷ 321 triệu. 1365 thì ngày xưa ấy tôi nghĩ là 1365 mới là Kingdom mạnh nhất game cơ. Tuy nhiên thì sau rất nhiều KVK thì càng ngày họ càng đi xuống. Thì hiện tại 1093 vẫn đang chễm trệ ở vị trí top 1. Top 3 chúng ta có là một cái tên mà bản thân mình thấy rất là bất ngờ, đó là 1875. Thật sự thì cái ông 1875 mấy bot Ả Rập này tôi không có ấn tượng với họ trong tất cả những KVK gần đây. Bởi vì họ gần như hết là toàn để thua thôi, OL họ cũng không sáng. Nên là tóm lại là 1875 thì tôi thấy là không thật sự là quá mạnh ở vị trí top 3. Top 4 là 2377 thì bây giờ rất là mạnh rồi. Top 5 2489 cũng không phải bàn cãi về sức mạnh đúng không? Top 6 1960 rất là mạnh. Và ở top 7 chúng ta có 1001 anh em ạ.
1001 là Kingdom có nấm, hay người ta gọi là Kingdom đại đế quốc đấy, nhưng mà chắc là yếu nhất tựa game Rise Kingdom quá. À mà chưa hết, top 9 chúng ta có 1002 luôn. Thì hai cái ông này là hai Kingdom đầu tiên của game, thì rất nhiều người chơi tạo nick và chơi ở đây. Thì bây giờ họ không còn active quá nhiều nữa, thành ra power của họ thì rất là to, 25 tỷ 3 với lại 24 tỷ 3. Tuy nhiên thì cái số điểm tiêu diệt của họ rất là thấp. Thì hai ông này vẫn nổi tiếng là vào KVK họ thường không có đánh nhau mà thường chỉ có farm thôi. Tuy nhiên gặp những kỳ KVK mà họ nhắm có thể win ấy, thì tôi thấy là mấy cái ông ở hai Kingdom này cũng ra đánh khá là nhiệt tình. Ở top 4 chúng ta có là 2429 này với 25 tỷ, và top 10 là 1862 với 23 tỷ 8. 1862 mình cũng thấy hơi bất ngờ nhỉ. Ông Kingdom này nghe quen quen mà chưa nhớ ra ông nào. Cũng khá là mạnh nha anh em. Quay trở lại một chút với bức hình top hồi tháng 4 đi, thì các bạn có thể thấy ở cái vị trí top 3 có cái sự thay đổi rất là lớn nha. Đây là hồi tháng 4 thì 960 vẫn rất là mạnh với 2.900 tỷ. Top 2, top 3 lần lượt là 489 và 429. Tuy nhiên khi qua tháng 7 thì các bạn có thể thấy là cái sức mạnh của 960 đã giảm xuống. Đó, kill point giảm xuống rất là nhiều. Trong khi đó thì cả 429 và 489 đều tăng cái lượng tiêu diệt lên rất là lớn. Ok anh em, và video của mình đến đây là kết thúc rồi. Nếu các bạn không muốn bỏ lỡ những cái nội dung tiếp theo về tựa game Rise Kingdom thì hãy ủng hộ mình bằng cách ấn like và đăng ký kênh nha. Cảm ơn anh em rất là nhiều và hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Bye bye.